Suối này sâu quá mà không có cá. Nước chín hết. Cái này lúa chắc thật.
Cô hết đi được. Mà hôm nay ra nhiều quá. Dạo này mưa to.
Một con lưới. Ủa sao to đấy? Suối này nhiều cá to đấy. Chắc là ao ra đó. Dâu to đấy. Trên. Cá to.
Về đã. Vâng. Em bé ngủ rồi mà. Ừ em. Đây cá trong mắt này mà. Mới đi bắt ở mấy cái làng bên cạnh. Mà xem to không? Không mà bà sợ nhá. Tôi nhớ thì nó thích gì vậy. Vâng. Đây chắc ở ao hộ ra đang là đợt nọ mưa lũ ấy. Em bé ở bào ngon không? Ngon mà. Vâng. Mình sẽ nó đi nằm ở giường được. Vâng. May là có bà chăm sóc để cháu. Này cháu đi men men theo bờ suối là gặp cái vũng này là nó bắt ở đây. Nó bắt mãi hết được. To chứ anh nhỉ? Tầm các cái tròn đồ này chắc phải mang chế biến bạn. Đấy, cháu đang thấy. Thế bạn đi nghỉ ngơi đi để cháu đằng cái này nhé. Mà cho em bé học chậm. Cháu bận quá rồi chắc phải đi thay đổi áo đó.
Lùi ra.
À, chú Lâm dậy rồi con. Ôi, yêu chê. Thương nha. Bà ra đây cho nó đỡ nóng ạ. Đây cháu làm món cá sấy. Chắc cũng khi nó khói là nó sẽ bảo đảm được cái món cá nó không bị hỏng á. Ôi, ngoan thế nhỉ. Dậy rồi con. À, à. Vào đây cháu lấy ghế đây ngồi nhá. Bà ngồi đây cho đỡ nóng. Đây bà ngồi không đó. Đấy, ngồi chờ nha. Sao thì cho đỡ nóng nha chú Lam nha. Đây, nó qua chân nào. Ăn nắng lắm này. Bà nhiều cá không? Đây cháu nướng con kia tí nữa tối thì bà cháu mình ăn. Còn gà chê nữa. Em bé được mấy tháng rồi? Trúc Lam được chắc cũng gần 6 tháng rồi bà. Thế thì bố chuẩn bị đi mua bột về quấy con ăn nhá. Vâng. Chắc là 6 tháng ăn được bột à bà? Ăn được rồi. Vâng. Nó khỏe chân khỏi cái tay nên cháu biết đi. Vâng. Thế thì để mai kia cháu đi ra quán cháu mua bột về. Thì cháu thấy cũng dạo này thấy cũng chắc rồi. Ngoan quá nhỉ. Ở với bà cụ suốt đây. Giỏi lắm nhỉ. Nóng quá bà nhỉ. Hôm nay trời nắng lắm. Chứ nó không biết nói là mày tao thế. Giỏi lắm chú Lam. Đấy, em mà còn chân này để có cho nó nhanh được. Cái này không dám đun to bà. Đun to là nó mềm cá ra. Để phun khói là chín là chưa. Rồi, đó. Vâng.
Bà ơi ăn cơm rồi bà ơi. Cái máy ủng hả bà? Vâng, cái bao cái này bà, cái bầu. Giờ mới mát bà nhỉ? Thường nắng dã man này đúng không? Quá. làm gì Cơm rồi. Đây. Ăn. Rồi cho con cho khá là bà. Ăn đi bà. Chào gặp cho con Lulu đã. Bà cứ ăn. Cá này dai nhỉ bà nhỉ? Cá suối có khác này. Đó, chắc họ ra lâu rồi đấy. Wow. Ăn. Con Lulu ơi, đây. Ăn đấy nha. Ăn đi bà. Cá này ngon bà. Ướp gia vị là nó không ngon nhạt bà. ngon Bao từ nhá, có hóc đấy bà. Cá to nào. Vâng. Bữa nay trời nắng chắc là cái rau nó héo hết rồi bà nhỉ? thì hết cái món dưa là chết hết rồi. Vâng. Bọn cháu xem thấy nó cũng héo bằng nửa rồi mà. Mùa này trồng gì cũng khó. Nhịn rau chết hết rồi. Vâng. Tất lượng đấy thì cũng kiểu khô quá. Lên Vâng. không lên mua Vâng. Bác ăn nhiều vào bà nhé. ngon lắm. Vâng. Rồi nó rang. Ngon. Cháu tính là mấy nữa cái vườn này chắc để trồng ngô rồi bà. Nó đất nó trắng lên trồng ngô cũng được. Vâng. Vì là đất nó khô quá. Chuyển vườn rau chỗ khác. Vâng. Rồi chắc để xem thời gian nữa cháu chuyển vườn rau chỗ khác. Vì chỗ đấy trồng cái gì cũng không lên. Thế nên đất Vâng. cằn lắm. Vâng. Rất đỏ. Có nhiều phân lắm rồi mà không lên. Trồng chết nhện nắng Vâng. trắng để Đúng rồi. Ăn đi bà, gắp cá ăn đi. bác ăn Ăn như sao ăn dưa này bà. Nhiều con dưa cho nó no. Có dưa đói. Đêm này dài rồi, đêm dài lắm. Vâng. Đây cá sấy thì cháu tính là chắc để đêm nay cháu đun không là mai kia khô rồi mang đi bán thôi. không mua à? Có bạn. Cá sấy này họ thích mua lắm. Bán xem được đồng nào không? Tháng ăn bột rồi bà nhỉ? Mấy tháng thoải mái rồi. Vâng.